Như chúng ta đã biết, các tập đoàn tài chính Hàn Quốc có quan hệ mật thiết với tiền bạc và phụ nữ. Đó là bàn đạp để họ leo lên đỉnh tháp vàng. Chỉ vì một chút sơ hở ngơ ngác của cậu bé, khiến ông ta không thể nào nhịn được, cảm thấy như bị xem thường. Anh ấy cầm một rổ bóng tennis, và đánh mạnh vào người cậu bé nhặt bóng. Bị đối thủ giữ sạch lưới, anh ta đã tìm người đập gãy chân đối thủ. Trong mắt tập đoàn tài chính, pháp luật chỉ là công cụ để đàn áp tầng lớp dưới của hắn ta. Anh ta là ai? Tại sao hắn có thể thoát khỏi sự trừng phạt của pháp luật nhiều lần? Dưới đế chế tiền bạc của anh ta, bao nhiêu người đã bị đàn áp và bị dẫm đạp. Hôm nay mình sẽ review phim hành động hình sự mới nhất 2023, Quý ông sổ đỏ. Anh Hơn là một điều tra viên tư nhân. Ngày hôm đó, anh ta nhận được một vụ án, để giúp một cô gái lấy lại chú chó từ người yêu cũ của cô gái. Mặc dù đó là một vụ án nhỏ, nhưng anh Hơn chuẩn bị cẩn thận. Trên đường đi, Hơn luôn lặp đi lặp lại, khiến cô gái trở nên khó chịu. Xe đã đến trước tòa nhà lớn. Nếu không ra trước 10 giờ, thì anh ta sẽ vào trong để tìm. Đã hơn 10 giờ, người hẹn đã không thực hiện như lời hứa. Hơn chỉ có thể ra khỏi xe và tìm kiếm. Chiếc giày của một cô gái được tìm thấy trên mặt đất. Đột nhiên, một cây gậy đánh mạnh vào đầu Hơn. Hai người đấu vật với nhau. Sau đó, mắt của Hơn chuyển sang màu đen. Chú chó liếm mặt khiến anh thức dậy. Có một con dao dính máu bên cạnh anh. Anh ta nhặt lên và nhìn. Nhưng vô thức anh ném nó đi. Đó chắc chắn là một cái bẫy. Anh ta ngay lập tức quay trở về chiếc xe của mình. Thật bất ngờ, công tố viên đã bắt anh ta như một nghi phạm. Hóa ra là, anh ấy vừa nhận được một cuộc gọi. Đã có người sử dụng ma túy tại hiện trường vụ án. Còn nữ khách hàng khai rằng mình bị bắt cóc. Và mô tả về nghi phạm giống hệt như anh Hơn. Anh Hơn bất ngờ đến gần công tố viên và gọi anh ta, làm cho anh ta hoảng sợ. Công tố viên thẩm vấn anh Hơn một cách đơn giản. Nhìn chú chó rất thân thiện. Nó không giống như lần đầu tiên gặp Hơn. Tại thời điểm này, một tai nạn xe xảy ra đột ngột. Chiếc xe quay vòng 180 độ. Hơn tháo còng tay và rời khỏi chiếc xe. Hai người được đưa đến bệnh viện. Do không có giấy tờ tùy thân, anh Hơn bị nhầm là công tố viên. Vết thương của công tố viên khá nặng. Dự đoán ông ta sẽ bị mê một tuần. Lúc này, sĩ quan đến thăm Hơn. Anh ta giao con dao có dấu vân tay của anh Hơn cho đội nhận dạng. Nếu phát triển theo cách này, thì anh Hơn sẽ không thể giải quyết được vấn đề. Anh ta đang lo lắng và đổ mồ hôi. Anh Hơn nói với các thám tử đồng nghiệp về hoàn cảnh của mình. Anh quyết định tìm lại cô bé bằng chính nỗ lực của mình. Chỉ có như vậy anh mới có thể làm sạch danh dự của mình. Hơn đang cho chó ăn trong phòng. Đúng lúc đó, sĩ quan đã đến kiểm tra. Sĩ quan nhìn thấy con chó con đi ra ngoài. Và cũng thấy nhiều loại đồng phục khác nhau. Ông nghĩ đây chắc chắn là tội phạm bắt cóc. Hơn bị sợ hãi đành chỉ có thể đứng trên máy lạnh. Tất cả mọi người đều rút lui. Chỉ còn lại một sĩ quan tân binh. Anh ta chĩa súng vào Hơn. Tuy nhiên, cấp trên tin tưởng rằng Hơn là một công tố viên. Vì vậy Hơn đã thoát khỏi nguy hiểm. Sự truy đuổi lần này đã không có rủi ro nào. Điều đó đã thôi thúc anh quyết tâm. Tiếp tục đóng vai công tố viên. Đi tìm cô bé. Hơn đưa chú chó con trở lại hiện trường vụ án. Và gặp công tố viên Hoa Jin. Hoa Jin có nền tảng và khả năng. Đã xử lý một vụ án lớn với số tiền hối lộ 20 tỷ đô la của công tố viên. Rất tự hào. Mọi người gọi cô ấy là người phát điên. Vì kiên quyết điều tra vụ thao túng giá cổ phiếu 500 tỷ won. Được đưa đến đây như một hình phạt. Hoa Jin hơi không hài lòng với sự can thiệp của anh Hơn. Anh ấy nói, tìm người trước là quan trọng hơn. Hơn bị đưa trở lại nơi ở của công tố viên. Có một phòng ngủ rộng lớn. Và một phòng tủ quần áo xa hoa. Nó cho thấy cuộc sống xa hoa của công tố viên. Anh chàng Cường kêu gọi một nhóm thanh niên đường phố tới quán net. Để điều tra cô gái. Nhanh chóng, họ tìm thấy thông tin của cô gái trên Internet. Người có thông tin tiết lộ. Để có được giày thương hiệu. Theo sắp xếp của Jopil, lạc bộ phục vụ rượu cho các quan chức. Hơn đi theo Jopil. Đến quán bar. Ở cửa hàng đêm. Hơn phát hiện một tên theo dõi. Dưới sức ép, anh ta phát hiện bức ảnh của cô gái trong máy ảnh của tên theo dõi. Chứng minh rằng cô đã thực sự ở đây. Và bạn trai cũ của cô là quản lý của câu lạc bộ. Hơn chào anh ta rất thân thiện. Biết rằng cô ấy đã bị anh ta bán cho Won. Anh ta tìm thấy Hoa Jin. Khi cả hai trao đổi vụ án, họ phát hiện ra rằng Won từng là một công tố viên. Và liên quan đến vụ án gian lận cổ phiếu trị giá 500 tỷ mà Hoa Jin đã điều tra trước đó. Won sau đó đã mở một công ty luật cá nhân. Anh ta dựa vào việc hối lộ các thẩm phán để thao túng giá cổ phiếu, trốn thuế, nhận tiền hàng chục tỷ đồng. Và cách anh ta hối lộ là để tạo ra một nơi riêng tư, tìm những cô gái trong sạch bình thường, cho uống rượu chứa chất độc, và kiểm soát họ, làm niềm vui cho các quan chức. Mặc dù có người tố cáo, nhưng mỗi lần đều vì quan chức mà lơ đi. Trong số các quan chức lớn nhất bị cô gái tố cáo, là trưởng cục thẩm phán trung ương tại Seoul. Họ nghi ngờ rằng cô gái cũng là một trong những nạn nhân. Hai người đạt được thỏa thuận.
quyết định phối hợp điều tra. Anh Hơn tìm đến bạn của mình. Có người giám sát, có người theo dõi, có người hack. Bạn của anh ta nhìn không đáng tin cậy cho lắm. Kết quả, hack trực tiếp tấn công điện thoại của Hoa Jin, để chứng minh sức mạnh của họ. Thông qua các phương tiện khác nhau, họ thu thập thông tin của ông Won, bắt đầu theo sát hắn ta. Won gần đây thích đánh quần vợt. Đối thủ là một tay vợt chuyên nghiệp sắp tham gia giải đấu thế giới. Vì chơi kém hơn, khiến anh ta tức giận, trực tiếp đánh một giỏ quần vợt, xả hận vào người cậu bé nhặt bóng, để xả hơi sự không hài lòng của mình. Người chơi không cố tình thua để bảo vệ danh dự của Won, cũng không tránh khỏi vòng tay của anh ta. Anh trực tiếp bị đánh gãy chân. Phải nói rằng tài phiệt Hàn Quốc quá đáng sợ. Mặt khác, anh Hơn lấy ra tất cả các loại thiết bị, chuẩn bị theo dõi Won, trực tiếp lắp đặt máy giám sát vào văn phòng của Won. Anh muốn xâm nhập vào máy tính của tòa án trung ương. Nhưng, họ đã làm tốt công việc giữ bí mật của họ. Phải vào địa phận của họ mới có thể đánh cắp. Anh Hơn để mắt đến nữ thư ký yêu cún. Anh ấy đang giả vờ là thành viên của Hiệp hội Yêu Chó Đi Lạc, và gặp cô ấy trong siêu thị, để lừa tình cảm của nữ thư ký. Sau đó, anh giả vờ đến thăm trưởng địa phương. Một vài chiêu trò, Hơn đã lừa thành công lịch trình của công tố viên trưởng. Nhanh chóng, lại có một cô gái bị lừa. Cô đi theo hướng dẫn đến địa điểm đã thỏa thuận, sẵn sàng đón tiếp quan chức cao cấp. Tất cả đều diễn ra dưới sự giám sát của đội theo dõi. Họ theo dõi âm thầm, nhằm tìm ra vị trí của câu lạc bộ của Won. Tuy nhiên, cuối cùng họ cũng phát hiện ra, cậu bé nhặt bóng đã bị Won bắt đi. Mặt khác, đồng nghiệp cũ của Hoa Jin mang đến cho cô ấy một số thông tin về Won. Cô tình cờ phát hiện ra hình ảnh xác thực của công tố viên Hoa Jin. Rõ ràng, Hơn là giả mạo. Trở về căn cứ, mọi người đang bàn luận về việc tìm thấy cậu bé. Cô ấy không có thời gian để tiết lộ bản chất thật của anh Hơn. Màn hình lớn ghi lại quá trình Won phát hiện ra camera giấu kín, và đe dọa. Trên màn hình, cậu bé bị đánh đến chảy máu đầu. Won yêu cầu Hơn nhanh chóng đi đón người. Hai người đến biệt thự của Won. Một người chịu trách nhiệm cứu cậu bé, một người chịu trách nhiệm tìm cô gái. Hơn giả vờ bình tĩnh, vào trong nhà một mình. Won pha một tách trà xanh, và khoe sự giàu có của hắn ta. Won hỏi danh tính của Hơn. Hơn đã cố gắng thay đổi chủ đề, nhưng Won cũng không phải là người dễ bị lừa. Ngay lập tức nhận ra Hơn đang điều tra về việc câu lạc bộ của chính mình. Tại thời điểm này, các người khác cũng xuất hiện. Tưởng chừng như trò chơi sắp kết thúc, Hoa Jin đột nhập với một nhóm cảnh sát, và bắt giữ Won với tội hối lộ và buôn bán tình dục. Hai người là người quen cũ. Won có ấn tượng sâu sắc về người đàn bà điên này. Sau tất cả, không nhiều người dám đối đầu với ông ta. Hơn ban đầu muốn khoe khoang một chút, nhưng không ngờ anh ta đã bị bắt lỗi ngay lập tức. Anh ta vẫn không biết rằng danh tính giả của mình đã bị lộ. Đã tìm thấy cô gái bị trượt chân và cậu bé bị đánh. Nhưng cô gái khách hàng đó không có ở đó. Hoa Jin rất bối rối. Hơn đang cố làm cái quái gì vậy? Đối mặt với sự thẩm vấn của Hoa Jin, Hơn không nói một lời. Hóa ra là, Hơn đã chủ động lên xe của công tố viên. Trong xe anh ta xóa sạch bằng chứng, như một hộp đen, chứng minh thư của công tố viên. Vụ tai nạn xảy ra đúng như kế hoạch. Sau đó, anh ta giả làm công tố viên, xâm nhập vào mạng nội bộ của văn phòng công tố viên, thay thế ảnh của công tố viên bằng khuôn mặt của chính mình, và sự xuất hiện của Hoa Jin. Rõ ràng là làm hỏng kế hoạch của Hơn. Tại thời điểm này, ai đó đã nói với Hoa Jin, cô bé đã được tìm thấy. Có thể thấy điều đó từ phản ứng bình tĩnh của anh Hơn. Anh không muốn cứu cô bé, mà để truy tìm tên Won. Trước, cô gái tìm đến Hơn, muốn anh ta trừng phạt ông Won. Cô gái đã đến tòa án kiện ông ta. Tuy nhiên, do không đủ bằng chứng, vợ của Hơn cũng là một trong những nạn nhân, và tự tử sau khi bị lừa đảo. Vì vậy anh quyết định trả thù. Anh ta tìm thấy công tố viên và công ty thông qua mạng nội bộ của công tố viên, giả danh công tố viên để điều tra, tìm tất cả những người liên quan đến vụ việc. Hơn muốn giết tất cả mọi người để trả thù, nhưng cuối cùng anh đã chọn sử dụng pháp luật. Hiện tại, với bằng chứng hiện có, chưa thể làm gì được với Won. Cần có chứng cứ quyết định. Đó là ai? Do Pew làm trung gian, là lựa chọn tốt nhất. Hoan Jin đã nhắc nhở anh ấy trả lời thật lòng. Có quan cao cấp bao che Won không bị trừng phạt đúng mức, và anh ta được phóng thích như không có chuyện gì. Anh ta muốn hối lộ Hoa, như những quan chức cao cấp khác, nhưng Hoa Jin không bị lay chuyển. Cô tin chắc rằng mình có thể đưa Won ra trước công lý, và Won nở một nụ cười nhẹ. Bởi vì do Pew đã được thả tự do, Won thích làm mọi thứ gọn gàng, chơi hết mình. Anh ta chỉ giết tất cả những người đe dọa anh ta, bao gồm cả nhân chứng chính do Pew. Trong ngõ, Hơn vừa được thả cũng bị tấn công. Anh ấy đã nhanh chóng giết chết đối phương, nhưng có nhiều sát thủ. May mắn thay Hoa Jin đã đến giải cứu kịp thời, anh ta mới giữ được mạng sống. Bạn nghĩ rằng đây là kết thúc? Đợi Hơn trở về căn cứ của mình, khi sẵn sàng lái xe chạy thoát, người của Won đẩy thẳng họ xuống biển. Không chỉ giết người,
Won cũng lấy đi tất cả các tài liệu mà họ điều tra được. Bây giờ thậm chí còn khó hơn để tiếp tục điều tra. Won còn gọi điện để khoe khoang. Anh ấy thậm chí còn gửi cho cô ấy tin tức về tai nạn của anh hơn. Hoa Jin cảm thấy tức giận và tuyệt vọng, nghĩ rằng nó giải quyết được tất cả những trở ngại. Won tiếp tục những công việc bẩn thỉu của hắn ta, bắt đầu tìm kiếm con mồi mới. Trong khi đó, Hoa Jin bị sốc, mọi thứ dường như đi vào bế tắc. Tại thời điểm này, sự phản bội lại đến. Trên TV đột nhiên phát sóng một video tố cáo ẩn danh. Video ghi lại Won cho phụ nữ uống thuốc, phạm tội trong khi họ bất tỉnh, và quá trình hối lộ. Hoa Jin cũng nhận được một cuộc gọi từ cấp trên của cô ấy mới nhận ra điều này. Hóa ra Hơn và những người khác vẫn chưa chết. Cô đến hiện trường vụ tai nạn xe hơi, khám phá sự thật mà Hơn để lại trong máy ghi âm trên xe. Hóa ra đội của anh ấy đều là những người thân của nạn nhân bị ảnh hưởng bởi Won. Họ gặp nhau chỉ để trả thù. Mặc dù không thể giết hắn ta, nhưng nó cũng có thể khiến hắn bị bong tróc vài lớp da. Đó là lý do tại sao Hoa Jin, người chính trực và ghét Won, cũng được đưa vào. Và nguyên nhân khiến nam công tố bị thương nặng như vậy, đó cũng là kết quả của sự trả thù của cô gái. Họ đã gieo virus vào máy tính của Won, quay trộm video hối lộ tình dục của Won, sau đó gửi cho Won, được video và cảm thấy bối rối. Anh ta đã điều tra tài khoản của mình ở phòng của mình. Ngăn kéo an toàn của anh ấy đã được mở, hiển thị tài khoản ngân hàng. Nhập sai mật khẩu 3 lần và bị khóa. Cần vân tay để mở khóa. Anh ấy để mắt đến. Anh ấy gọi điện thoại xác nhận với ngân hàng. Đã xác nhận, tài khoản của anh ấy không bị hack. Won lập tức thở phào nhẹ nhõm, lập tức khôi phục lại thái độ tự cao của mình. Chỉ cần có tiền, mọi thứ có thể được giải quyết. Chờ cho đến khi tài khoản được mở, tất cả tiền của hắn ta đã biến mất, bởi vì máy tính của anh ấy đã bị Hơn và những người khác cấy virus từ lâu. Tiền bị đánh cắp của hắn, tất cả đã trở lại với những nạn nhân đó. Cuối cùng, Won và trưởng công tố đã bị bắt đi để điều tra. Lần này, không ai có thể cứu được hắn ta. Bộ phim liên tục đảo ngược tình huống, hiện thực bóc trần mặt xấu của giới tài phiệt Hàn Quốc, nhưng cộng đồng mạng lên tiếng phàn nàn. Bộ phim dài 2 tiếng là quá dài, cốt truyện phản bội khó hiểu và cứng ngắc. Các bạn nghĩ sao về bộ phim này? Đến đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn đã xem hết video review của mình. Xin chào và tạm biệt các bạn.